Những hình ảnh mới nhất của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đã làm toàn mạng xã hội nổ tung. Gần đây, mạng xã hội Hoa ngữ gần như nổ tung trước loạt hình ảnh mới nhất của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, cặp đôi đang được người hâm mộ yêu mến nhất nhì làng giải trí. Những bức ảnh được lan truyền nhanh chóng cho thấy một khung cảnh ngọt ngào, đầy cảm xúc, nơi hai người dường như không còn là những diễn viên chỉ đóng vai tình nhân trên màn ảnh nữa, mà đã thật sự trở thành một đôi đang tận hưởng những khoảnh khắc hạnh phúc trong đời thường. Trong loạt ảnh ấy, Đàm Tùng Vận xuất hiện với vẻ ngoài giản dị nhưng cuốn hút, mái tóc buộc nhẹ, nụ cười tỏa sáng khiến ai nhìn cũng cảm nhận được niềm vui thật sự đang hiện hữu trên gương mặt cô. Còn Hứa Khải với phong cách nam tính và ánh mắt trìu mến không ngừng dành cho cô những cái nhìn ấm áp, tựa như chỉ cần cô còn ở đó, cả thế giới xung quanh anh đều trở nên nhẹ nhàng hơn. Một vài khoảnh khắc bắt chọn được cảnh anh khẽ nắm tay cô giữa phố, vừa cười vừa nói điều gì đó khiến Đàm Tùng Vận bật cười thành tiếng. Hình ảnh ấy, không cần lời chú thích, cũng đủ khiến hàng triệu trái tim tan chảy. Điều đặc biệt là người hâm mộ đã nhanh chóng nhận ra, dù cả hai luôn cố gắng giữ kín đời tư, nhưng ánh mắt họ dành cho nhau lại không thể giấu được. Khi đứng cạnh nhau trong các sự kiện, khi cùng tham gia buổi phỏng vấn hay chỉ là một khoảnh khắc chụp chung trên đường, đều có sự đồng điệu rất rõ. Cách Hứa Khải nhẹ nhàng kéo áo khoác cho Đàm Tùng Vận khi trời lạnh, hay việc cô vô thức chỉnh lại cà vạt cho anh trước ống kính, những chi tiết nhỏ ấy lại nói lên quá nhiều điều về sự quan tâm và tình cảm họ dành cho nhau. Một nguồn tin trong giới cho biết, cặp đôi thường xuyên xuất hiện cùng nhau sau giờ làm việc, không chỉ trong khuôn viên phim trường mà còn trong những buổi hẹn thân mật, đi ăn tối hoặc dạo phố. Dù chưa bao giờ công khai nói rõ mối quan hệ, nhưng người trong cuộc lẫn người hâm mộ đều cảm nhận được sự gắn bó của họ. Đàm Tùng Vận từng chia sẻ trong một buổi phỏng vấn rằng, tôi cảm thấy thật may mắn khi được làm việc cùng một người khiến mình thấy an tâm, và người ấy không ai khác chính là Hứa Khải. Còn Hứa Khải, trong một lần trò chuyện với truyền thông, khi được hỏi về Đàm Tùng Vận, anh chỉ khẽ cười và nói, có những người xuất hiện trong đời bạn khiến bạn không thể nào rời đi được. Câu nói ấy tuy ngắn, nhưng lại khiến dân mạng bùng nổ. Họ cho rằng, chỉ những người đang yêu mới có thể nói ra lời giản dị mà sâu sắc đến vậy. Những hình ảnh chụp tại sân bay gần đây càng làm tin đồn tình cảm thêm nóng. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận bị bắt gặp cùng đến Paris, địa điểm từng gắn liền với nhiều tin đồn về các cặp đôi nổi tiếng. Cả hai đều mặc trang phục tông trắng Benetton, vừa thanh lịch, vừa tình tứ. Một số fan tinh ý còn nhận ra họ đeo vòng cổ đôi và chiếc nhẫn nhỏ xinh trên tay Đàm Tùng Vận dường như giống hệt chiếc mà Hứa Khải đeo trong một buổi chụp ảnh gần đây. Những chi tiết ấy khiến mạng xã hội bùng nổ, người hâm mộ liên tục bình luận, nếu đây không phải là tình yêu thì là gì nữa. Không chỉ trong đời thực, ngay cả khi cùng xuất hiện trong các sự kiện quảng bá phim hay dự lễ trao giải, sự tương tác của họ luôn khiến người khác phải mỉm cười. Khi Hứa Khải dìu Đàm Tùng Vận bước lên thảm đỏ, ánh mắt anh dõi theo từng bước chân cô, còn cô thì nở nụ cười dịu dàng đáp lại, một cảnh tượng đẹp đến mức tưởng như được dàn dựng nhưng lại quá tự nhiên để là diễn xuất. Cánh truyền thông không ngừng ghi lại những khoảnh khắc vàng, và chỉ trong vài giờ, các hashtag như thăng Hứa Khải Đàm Tùng Vận cùng giật tiền, thăng khoảnh khắc ngọt ngào đã leo top đầu các bảng tìm kiếm. Một số fan còn phát hiện rằng, trong buổi tiệc sinh nhật riêng tư mà bạn bè tổ chức cho Đàm Tùng Vận, Hứa Khải cũng có mặt. Anh mang đến một bó hoa tulip trắng, loài hoa tượng trưng cho tình yêu chân thành và tinh khiết, và nhẹ nhàng đặt trước mặt cô. Khoảnh khắc ấy, ai nấy đều im lặng, chỉ còn tiếng nhạc du dương vang lên và ánh mắt của hai người trao nhau như thay cho vạn lời nói. Sau đó, khi cánh truyền thông đăng tải lại hình ảnh này, cư dân mạng đồng loạt để lại bình luận, chúng ta đang chứng kiến một tình yêu thật sự. Cả hai đều không phải là những người ồn ào, họ chọn cách yêu nhẹ nhàng, kín đáo nhưng sâu sắc. Hứa Khải là mẫu đàn ông chững chạc, điềm tĩnh, còn Đàm Tùng Vận lại là cô gái ngọt ngào, trong sáng và ấm áp. Chính sự đối lập ấy lại khiến họ bổ sung cho nhau một cách hoàn hảo. Khi cô cười, sẽ nhìn, khi anh nói, cô sẽ lắng nghe. Những khoảnh khắc giản dị ấy, tưởng chừng nhỏ bé nhưng lại chính là nền tảng của một mối quan hệ lâu dài. Giới truyền thông nhận định rằng nếu tình yêu của họ thực sự bền vững như những gì khán giả đang thấy, thì đây có thể trở thành một trong những chuyện tình đẹp nhất của showbiz Hoa ngữ hiện nay, nơi hai người nghệ sĩ trẻ tìm thấy nhau giữa hào quang nhưng vẫn giữ được sự chân thành và bình yên trong tình cảm. Và có lẽ, điều khiến công chúng xúc động nhất chính là cách họ nhìn nhau, cái nhìn chứa đựng sự tin tưởng, trân trọng và một chút gì đó rất thuần khiết. Trong thế giới showbiz đầy rẫy những đồn đoán và ồn ào, tình yêu giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận giống như một làn gió mát mang lại niềm tin rằng tình yêu thật sự vẫn còn hiện hữu. Khi màn đêm buông xuống, người ta lại thấy hình ảnh Hứa Khải nhẹ nhàng khoác áo cho Đàm Tùng Vận, hai người cùng đi dạo bên bờ sông Sen trong ánh đèn vàng ấm áp, không paparazzi, không ống kính, chỉ có hai trái tim đang hòa cùng nhịp. Dường như mọi lời đồn đoán đều trở nên thừa thãi, bởi tình yêu khi chân thật không cần phải chứng minh, và có lẽ chính những khoảnh khắc ấy giản dị, ngọt ngào nhưng đầy cảm xúc đã khiến công chúng tin rằng Hứa Khải và Đàm Tùng Vận thực sự đang hạnh phúc bên nhau,
không phải chỉ trên màn ảnh mà còn trong chính cuộc đời thật của họ. Sau loạt hình ảnh ngọt ngào khiến mạng xã hội dậy sóng, truyền thông Hoa ngữ tiếp tục lan truyền một video hậu trường được cho là ghi lại khoảnh khắc ngoài kịch bản của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận. Trong đoạn clip ngắn, Hứa Khải đang quay cảnh ôm Đàm Tùng Vận trong phim, nhưng khi đạo diễn hô cắt, anh vẫn chưa buông cô ra. Cánh tay anh vẫn giữ nhẹ ở eo cô, ánh mắt không rời khuôn mặt ấy nơi nụ cười đang khiến hàng triệu người tan chảy. Một nhân viên đoàn phim bật cười, nói nhỏ, cảnh này xong rồi đó anh Hứa, nhưng anh chỉ đáp nhẹ, tôi biết, nhưng tôi vẫn muốn thêm vài giây. Câu nói đó, tưởng chừng là trò đùa, nhưng lại khiến dân mạng bùng nổ cảm xúc, bởi ai cũng hiểu, chỉ khi trong tim thật sự có ai đó, ta mới sợ khoảnh khắc phải buông tay sẽ trôi đi quá nhanh. Không chỉ trong công việc, ngoài đời, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận cũng dần trở thành cặp đôi vàng trong mắt công chúng. Mỗi khi họ cùng xuất hiện, dù là sự kiện thời trang, buổi quảng bá phim hay chỉ đơn giản là buổi hẹn cà phê, đều tạo nên một bầu không khí dễ chịu, khiến ai cũng cảm thấy hạnh phúc. Họ không phô trương, không tạo chiêu trò, truyền thông, nhưng ánh mắt, nụ cười và cách họ tương tác đã tự kể nên một câu chuyện tình nhẹ nhàng, chân thật và bền bỉ. Giới truyền thông từng miêu tả, nếu tình yêu có hình dạng thì giữa họ là ánh nắng ban mai ấm áp, nhẹ dịu nhưng đủ để khiến người khác phải mỉm cười. Một chi tiết khiến fan xúc động là vào ngày sinh nhật Đàm Tùng Vận, Hứa Khải bí mật xuất hiện tại buổi tiệc riêng của cô, mang theo chiếc bánh do chính anh chọn, với dòng chữ viết tay, chúc em mãi mãi vui vẻ, như lần đầu anh gặp em. Khi cô nhìn thấy, đôi mắt khẽ rưng rưng, anh bước đến, đặt tay lên vai cô và nói nhỏ, đừng khóc, vì mỗi giây em cười, anh đều cảm thấy mình sống đúng nghĩa. Cả căn phòng chìm trong cảm xúc, và dù không ai nói ra, nhưng mọi người đều hiểu đây không còn là tình bạn đơn thuần, mà là thứ tình cảm đang dần được định hình bằng sự chân thành. Sau buổi tiệc ấy, người ta bắt gặp họ cùng đi dạo đêm dọc bờ sông Hoàng Phố. Cả hai mặc áo khoác dài, đội mũ len, bước chậm trong gió lạnh. Đàm Tùng Vận khẽ tựa đầu lên vai Hứa Khải, còn anh thì siết nhẹ tay cô. Không có ánh đèn flash, không paparazzi, chỉ có hai người giữa đêm Thượng Hải, dưới bầu trời đầy sao. Một nhân chứng tình cờ thấy cảnh đó đã nói, nhìn họ, tôi cảm giác như đang xem một thước phim tình cảm thật sự, không cần thoại, chỉ cần ánh mắt. Cư dân mạng thì bình luận có những mối tình không cần tuyên bố, bởi ánh nhìn đã nói hết. Nếu Hứa Khải là chàng trai luôn chờ đợi thì Đàm Tùng Vận chính là cô gái khiến anh muốn dừng lại cả đời. Và rồi, vài ngày sau, tờ tạp chí thời trang nổi tiếng đăng tải bộ ảnh mới của họ mang tên Nếu có một người khiến bạn mỉm cười mỗi sáng. Trong loạt ảnh, Đàm Tùng Vận diện váy trắng tinh khôi, còn Hứa Khải mặc vest đen cổ điển. Cả hai đứng cạnh nhau giữa không gian tràn ngập ánh nắng vàng. Không có sự dàn dựng cầu kỳ, chỉ là hai người nhìn nhau cười nhưng lại khiến khán giả phải thốt lên, đây chính là hình ảnh của hạnh phúc. Bình luận dưới bài đăng nhanh chóng vượt hơn 1 triệu lượt chỉ trong 3 giờ. Hàng ngàn người để lại lời nhắn, họ xứng đáng với nhau đến từng chi tiết. Đây chính là tình yêu mà chúng ta luôn tin tưởng giản dị nhưng thật đến mức khiến tim rung động. Nhiều người cũng nhận thấy, từ khi thân thiết với Hứa Khải, Đàm Tùng Vận trở nên rạng rỡ hơn. Cô thường xuyên nở nụ cười, ánh mắt cũng tươi sáng, đầy sức sống. Còn Hứa Khải thì trưởng thành hơn, bớt lạnh lùng, thay vào đó là sự ấm áp, gần gũi. Trong một lần phỏng vấn, khi được hỏi điều gì khiến anh thay đổi như vậy, Hứa Khải chỉ đáp gọn, khi bạn gặp đúng người, mọi thứ sẽ tự nhiên trở nên tốt đẹp. Một câu nói tưởng chừng bình thường, nhưng lại khiến trái tim người hâm mộ tan chảy, bởi chỉ có người thật lòng yêu mới nói được câu ấy một cách bình thản mà đầy cảm xúc đến vậy. Đêm hôm đó, khi bức ảnh họ cùng ngồi trên ban công khách sạn ở Paris được chia sẻ, internet như bùng nổ. Dưới ánh hoàng hôn, Đàm Tùng Vận tựa đầu vào vai Hứa Khải, tay cô nắm chặt lấy tay anh. Anh nghiêng đầu nói gì đó, cô cười khẽ. Một khoảnh khắc tưởng chừng đơn giản, nhưng hàng triệu người lại cùng thốt lên, đó là hạnh phúc thật sự, thứ không cần chứng minh, chỉ cần cảm nhận. Và đúng vậy, Hứa Khải Đàm Tùng Vận không cần ồn ào, không cần tuyên bố, bởi chỉ cần nhìn họ thôi, người ta cũng hiểu rằng có những mối tình sinh ra là để làm dịu trái tim nhau. Họ đã tìm thấy điều ấy giữa ánh đèn, giữa ồn ào của thế giới, họ vẫn nhìn về nhau, bình yên. Có lẽ tình yêu đẹp nhất không phải là lời hứa hẹn to lớn, mà là khi hai người thật sự khiến nhau mỉm cười mỗi ngày như cách Hứa Khải nhìn Đàm Tùng Vận vậy.